Xin chào tất cả anh em nhé. Mình là Mạnh Nguyễn. Chiều hôm nay mình sẽ chia sẻ với tất cả anh em đang làm trong lĩnh vực kỹ thuật tòa nhà, và anh em có thể mong muốn tìm hiểu qua về kỹ thuật. Thì hôm nay mình xin chia sẻ với tất cả anh em về con máy cắt của Siemens. Thì nó có cái bộ điều khiển, nó cái bộ điều khiển là ETU 45 B. Với con máy cắt này ấy, thì có một số anh em là không biết về cái cài đặt của nó, và có một số cái thì ở nhà máy người ta cài đặt theo mặc định. Thế thì để cài đặt được nó thì phải hiểu được một số cái tham số cơ bản của nó. Thế thì đối với cái dòng này, nếu như chúng ta cài đặt không đúng thì có thể nó sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến quá trình bảo vệ sau này của thiết bị, khi mà xảy ra các cái trường hợp là quá tải ngắn mạch, hoặc là vì vấn đề gì đó mà cái tải nó tăng lên, thì con MCB này nó không có tác dụng cắt. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn những cái gì mình biết về cái con MCB này. Đấy, và anh em vào gần đây để mình thao tác cho nó dễ. Đây nhá. Đấy. Thế con em CCB này thì cái đầu tiên chúng ta cần chú ý là cái gì? Đấy thì cái đầu tiên chúng ta cần chú ý đó là cái rating plus này. Cái con này nó là một cái con mà cài đặt các cái tham số, người ta cài đặt và sau đó người ta đưa nó vào cái khối mềm này, cái khối Zone này để nó hoạt động cho đúng thôi. Thế cái đầu tiên chúng ta cần quan tâm là cái này chúng ta phải bật lên nhá. Đấy anh em này, bật lên. Thì những cái này nó có tác dụng. Thế thì cái tham số 800A ở đây nó chính là cái tham số mà dòng mà cài đặt định mức cho cái con tối đa cho cái con MCB này. Thì cái tham số đầu tiên đấy là cái tham số 800A này nhé. Đấy là cái IN này bằng 800A, có nghĩa là con này 800A thì là tối đa nó sẽ cắt. Tuy nhiên có nhiều người hiểu rằng 800A nó sẽ cắt, nhưng mà nhiều khi là không phải như vậy. Bởi vì nó còn có một cái tham số thứ hai để cài đặt là đây. Đấy. Cái tham số này như các bạn nhìn thấy nó là IR, đúng không? Đây, nó IR nó sẽ bằng x cái IN, mà cái dấu chấm đằng trước này nó chính là số phẩy, là 0,4 này, 0 đến 0,6 đến 1,0, có nghĩa là tối đa là 1,0. Chúng ta đặt 1,0 thì nó sẽ là 800A. Còn ví dụ mà anh em đặt là 0,5 đúng không? Thì con này cái dòng cắt của nó, cái dòng làm việc ấy, bình thường của nó là chỉ rơi vào là 400A, vì chúng ta đặt 0,5 mà. Thế đi song song với cái IR này thì chúng ta sẽ có cái tham số là TR, nó tính bằng giây nhá. Và cái tham số này nó tính bằng giây. Thế thì đây là cái thời gian mà đạt ngưỡng của cái dòng này nó sẽ cắt tương đối dài. Ví dụ như là cái tải của chúng ta lên tới khoảng 400A mà chúng ta đặt là 0,5 đúng không ạ? Thì sau một khoảng thời gian ở đây nó sẽ tác động cái MCB này, nó sẽ cắt. Thì cái thời gian này nó tương đối dài. Thì lát nữa mình sẽ nói về cái việc là cài đặt như nào cho nó hợp lý đối với cái thời gian này. Cái tham số thứ hai là chúng ta cần chú ý ở đây là cái ISD này, nó bằng cái tham số này nhân với cái IN. Cái tham số này nó là dòng ngắn mạch, tức là cái MCB này nó sẽ tăng vọt cái dòng lên đến cái ngưỡng ta sẽ đặt ở đây nhé. Cái ngưỡng này nhân với cái dòng, nhân với cái IN này thì chúng ta sẽ đặt ở đây. Cái dòng này là dòng ngắn mạch nhé các bạn nhé. Thì ví dụ như cái tải của mình là các cái motor 3 pha chẳng hạn,
khi khởi động nó có những cái motor nó vọt lên tới khoảng 6 lần cái dòng định mức đấy, nhưng mà trong một thời gian ngắn thì nó tụt xuống. Thì đấy chính là cái thời gian bên này, tức là khi nó đặt cái dòng ngắn mạch ở đây với cái thời gian như này thì nó sẽ ngắt chip cái suy này đấy. Thế còn cái tham số cái ô vuông thứ ba này này, cái tham số này nó là cái tham số dòng ngắn mạch II này này, nó là dòng ngắn mạch. Thì cái dòng I này nó sẽ hơn cái thằng này khoảng 1 cấp. Khi mà nó đạt tới cái ngưỡng này nó sẽ ngắt ngay lập tức mà không có thời gian trễ. Đấy, thằng này cũng là ngắn mạch nhưng có thời gian trễ, thằng này thì không. Mà thời gian trễ nó chính là cái bên này. Thế thì anh em sẽ thắc mắc là những cái này thì chúng ta đặt như thế nào? Đặt ở các cái tủ điện trong các cái tòa nhà lớn như thế nào cho hợp lý? Thế thì ở đây mình cũng xin nói các bạn như này, đó là cái MCB này nó nằm ở cấp nào chúng ta đặt theo cấp đó. Cái tham số này thì qua quá trình vận hành và tính toán tải cho toàn tòa nhà thì người ta sẽ đặt, hoặc là anh em mình sẽ tự đặt. Ví dụ như là tòa nhà mình đang dùng khoảng 300A thì mình đặt 300A, mai mình có thêm tải vào thì mình lại tăng cái tham số này lên. Đấy, thì nó sẽ tính toán được cái sự phát triển phụ tải trong tương lai. Đấy, thế còn cái thời gian này này thì chúng ta lên đặt như thế nào? Có nghĩa là cái MCB ở cuối nguồn và cái MCB ở đầu nguồn thì nó giống như một dòng suối ấy. Thì đối với cái ở đầu nguồn thì chúng ta sẽ đặt ở trên đầu nguồn đấy, chúng ta sẽ đặt cái này dài hơn một chút so với cái cuối nguồn. Thì để làm gì? Để cái cuối nguồn nó sẽ ngắt trước cái CB trên đầu nguồn, vì cái CB trên đầu nguồn thường là nó sẽ bao rộng hơn, nghĩa là nó tầm ảnh hưởng các khu vực nó lớn hơn. Thì chúng ta đặt cái thời gian này nó sẽ trễ lâu hơn một chút. Để làm gì? Để thằng này sẽ tác động trước. Đấy, nếu như chúng ta đặt bằng nhau và dòng bằng nhau thì có thể thằng này nó nhảy sau khi mà thằng kia nhảy. Cho nên là cái thằng này bao giờ, cái thằng cuối nguồn tức là thằng MCB cuối nguồn thì bao giờ người ta cũng đặt cái thời gian này ngắn hơn. Ở đây thì chúng ta đang đặt là cái giá trị min, bởi vì cái phụ tải của mình thì nó đang là không tức là quá về cái mức độ gọi là ưu tiên, mà mình đặt cái giá trị thấp nhất, và cái này nó cũng là cái cuối rồi. Đây là đằng sau nó toàn là các cái phụ tải nhỏ đây. Đấy, thì cái giá trị này này các anh em phải đặt theo thiết kế phụ tải, hoặc là theo cái quá trình mình vận hành thì mình theo dõi cái dòng mà mình sẽ đặt cho nó hợp lý. Cái thời gian này cũng như thế. Thì một số anh em đôi khi là cũng không quan tâm đến các cái tham số này. Thế vì là không quan tâm cho nên là cái MCB này nó gần như là không có tác dụng. Đấy, ví dụ như chúng ta tính toán phụ tải có 500A nhưng mà vẫn đặt ở cái mức độ là 800A thì cái chế độ bảo vệ là không có. Đó là bình thường thì không sao, nhưng mà khi mà có cái sự cố xảy ra ở phía phụ tải, ở phía sau cái MCB này, thì chúng ta mới thấy được cái giá trị của cái việc đặt đúng những cái tham số trên con E2 này. Đấy, thì hôm nay thì mình cũng chia sẻ một vài cái mà mình cũng đã tìm hiểu được, để anh em nào mà có thể là chưa biết thì cũng có cái để tham khảo thêm. Thế còn anh em nào mà thấy có những cái nào mình nói nó chưa hợp lý thì có thể comment ở dưới để mình sửa đổi, và mình sẽ có những cái video khác về các cái vấn đề về kỹ thuật. Thế còn anh em nào thấy nó hay thì nó có ích thì subscribe kênh của mình và có thể share để nhiều người biết, để mà chúng ta có một cái kinh nghiệm, là chúng ta học hỏi những kinh nghiệm từ những cái người mà nọ truyền người kia, để các cái vấn đề kỹ thuật
nó tránh được những cái rủi ro sự cố. Đấy. Xin cảm ơn tất cả các anh em đã theo dõi nhé. Xin chào và hẹn gặp lại ở các cái video clip khác. Xin cảm ơn anh em nhé.